đi ra.
chị dán lại chị có nào lên nữa vậy Mấy bè là cái nào ấy, cái nó này. Thế ngoài. Thôi. không có cầm bánh xịn đó kìa không cái ầu rồi cái phải 15.000 Bây giờ thì nếu mà lấy hạt cân lấy hạt cân để lấy 35.000. Đấy, mất rồi. Đi ngồi. gì ơi em ơi chị ơi chị ơi chị ơi chị ơi
ơi! Chị ơi! Chị ơi! Chị ơi! Chị ơi! Có ai? Có ai không? Chị ơi! Em ơi! Chị gì ơi! Chị ơi! Chị ơi! Em ơi! Em ơi! Em gì ơi! Em ơi! Em ơi! Em ơi! Em gì ơi! Em ơi! Em ơi! Em ơi! Em ơi! Em ơi! Em tỉnh rồi. Em tỉnh rồi. Em ơi! Em tỉnh rồi. Ê, em sao à? Em ở đâu? Hả? Em không sao chứ? Hả? Tay em sao này? Em ở đâu vậy? Sao lại nằm ở đây? Sao lại nằm ở đây vậy? Hả? Em ở đâu để chị đưa về nhá? Nhá? Thế nhà em ở chỗ nào? Hả? Bạn, bố mẹ của em ở đâu để chị đưa em về nhá? Em đói à? Em đói hả? Đói hả? Ồ, nào. Ngồi yên. Ngồi yên nhá. Chị lấy mua cho ăn. Này, ăn đi. Ăn đi. Không sợ. Chị cho. Ăn đi. Ăn đi. Em đói à? Nào, ăn từ từ không nghẹn nhá. Ăn đi. Ăn xong chị đưa về nhà nhá. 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 Này, chị hỏi này. Nhà em ở đâu? Ba mẹ em ở đâu? Ba mẹ em ở đâu? Em không phải ở đây à? Thế tại sao lại ngủ ở đây? Hả? Thế nào bây giờ? Nắm mình ngủ được chứ? Ăn đi, ăn đi. Còn đói không? Em còn đói không? Còn đói không? Thì ăn đi, ăn đi, ăn đi. Ăn từ từ không nghẹn nhé. Nhé. Ăn từ từ nhé. Ừ. Rồi, ăn hết rồi. Ăn hết rồi. Còn ăn nữa. Chị lấy cho nhé. Ở trong này còn mà. Không ăn nữa hả? Thế nghe chị nói này. Chị hỏi này. Nhà em ở đâu? Nhà em này ở đâu để chị đưa em về nhé. Không về à? Em không nhớ nhà em ở đâu à? Làm nào nhỉ? Thế chị bảo này,
Thế tối em ngủ đây à? Tối em ngủ đây á? Hay chị bảo này, hay là theo chị về nhá. Chị đưa em đi về nhà chị. Lúc nào em nhớ được thì nói với chị sẽ đưa em về nhà của em nhá, được không? Hả? Thì đứng dậy này. Dậy này. Đi. Ơ, chân em bị sao ấy? Không đi được à? Chân em bị sao? Em bị đau à? Đi thử chị. Em bị sao vậy? Chân em bị đau à? Em bị đau chân hả? Chân bị đau à? Thôi được rồi, để chị có. Nè, trèo lên đây. Nào, ôm chị nhá. Từ nha. Ôm chị. Ôm chị. Ôm nhá. Xuống nhá. Đi đâu? Bình tĩnh ạ. Đi nào, đi. Đây nhá. Ngồi đây đợi chị nhá. Đợi chị. Hôm nay cũng trời cũng muộn rồi. Ở đây xong là tí nữa chị sẽ nấu cơm, hai chị em mình ăn tối. Xong là tối nay ngủ đây với chị. Ngày mai trời sáng lên chị sáng rồi chị đưa em đi về nhà nhé. Tìm ba mẹ em nhé. Được, ngoan. Ngồi đây nhé. Ăn cái này được không? Bóc ra nhé. Ăn à? Thế thì ngồi đợi chị để chị nấu cơm nhé.
Nhưng mà tí nữa xong chị ăn mình ăn chín xong chị sẽ gọi đi về chat nhé. Được không? Thích không? Nha. Chị một tí nhá. Chị một tí nhá. Để chị bắt cái nồi nước lên xong tí nữa ăn xong rồi tắm nhá. Nắng đấy. Tí. Thơm lắm. Này. Cái tay. Cái bẩn quá. Đi, đi rửa cái tay đó này. Rửa nhá. Cho tay vào đi. Đây này nữa này. Vào lại lấy nhau đi. Đây này. Rồi. Cẩn thận nha. Cần chấm một tí nhẹ nhẹ vào đây này. Chấm vào đây. Đúng rồi. Ăn hết cái ăn cái này nhé. Ăn từ từ không nghẹn nhé. Ngon không? Ngon không hả? Được. Ăn hết rồi hả? Đây. Ăn thử ăn đi nhé. Ăn thử một miếng này. Ngon không? Ngon hả? Ngon không? Nóng. Nóng. Ngon nhá. Ăn từ từ không nghẹn đấy. Nè. Chấm vào. Ăn hết xong rồi chị ăn một cái này nhá. Đây, ăn còn này. Nát. Ăn hết trứng gà.
cầm nha, ăn nhá. Đó, hái đã. Cẩn thận nhá. Không ăn ngoài vỏ này nhá. Không ăn nhá. Này. Ăn. Ngon. Ăn không? Ăn đi. Ngọt nhỉ? Ăn đi, ăn. Cẩn thận nhé. Ngon nhỉ? Ngon. Ngon. Ngon không? Ăn hết ăn cái này nhá. Ăn cái này đi. Ăn cái này nữa nhỉ? Ăn đi, ăn hết rồi đấy đi nhá. Anh chị á, một cái tóc lại đi nào. Đi lau người, rửa mặt người, rửa chân tay nha. Tắm nào. Đi tắm nào. Đi tắm đôi dép này nhá. Chân còn đau không? Rồi, ngồi xuống này. Thế này. Nào rút cái tay đây này. Đúng không? Hôi quá. Hôi quá. Tắm nhá. Tắm để chị lấy quần áo của chị cho mặc nhá. Đúng không? Đúng vậy.
เราเอิ้นใจ Alo. lương tiền ba chứ không kịp. Quả vàng. Quả vàng thì ngon đấy. Ăn đây.
Em ở nhà ngoan chứ? Không đói chứ? Không sao hả? Ngồi xuống. Đây. Đẹp không? Đứng lên nào. Không, đẹp ha. Tí nữa thay đồ ha. Nào, đi vào đây. Vào đây, thay đồ. Ở đây, thay đồ mới nhá. Đây, đây, đây. Cái này nhá. Được không? Thay đi. Vào đi, thay cái này ra nha. Để cái này ra, cái này ra. Đẹp mà. Đây đi. Đây, đây. Đây. Đây xem. Đẹp nhá. Đẹp mà. Ngoan nhá. Hơi nhắn một tí. Ngoan này. Bây giờ thay bẩn này. Cắt nha. Ngoan như này, em yên này. Đó. Yên đấy. Con cắt vào tay nhé. Nhức nhức mà. Yên này. Rồi đưa tay kia lên. Sạch chưa? Chưa. Sao? Cái này có đau không? Không đau à?
Cẩn thận nào. Tầm nhọn này thôi. Rồi. Hả? Nhé. Này. Không. Rồi cho vào. Nhá. Nhả nhá. Xúc xúc. Rồi. Này. Đến từ từ thôi nhá. Đấy. Đâu đang nhẹ nhá. Đấy vào trong nữa này. Ở trong này. Đúng rồi. Đúng rồi. Không à. Nào, xúc định này. Thả xuống nha. Rồi, không quá. Nữa này. Cho nào, rửa cái bàn chải này đi này. Nên con rửa mồm đi. Rồi, ăn cát này rửa hai cái tay này. Rồi cuộn đầu nhá, cuộn cái đầu này nhá, được không? Ngồi xuống nào. Nào từ từ nha. Ướt áo nhá, cọ váy nhá. Mạnh á hả? Thật nào. Đi nha. Yên nào một tí nhá. Rồi.
Đúng nha. Cuối đó, cái chất kia xem nào. Đấy. Thẳng lên nhé, thẳng lên nhé. Thẳng lên đấy. Đấy nè. Em còn làm chị được đấy này. Né.
Ừ. Ừ. Ăn. Ngon ha. Ừ. Chấm. Ngon. Ừ. Ừ. Hết hả? Ừ. Ăn nữa. Dạ. Ăn với chị bổ nhá. Ăn này. Ừ. Ừ. Thế em ngồi chơi nhá, bây giờ chị đi giặt quần áo cho em nhé. Nhá. Bây giờ đã bỏ hết rồi. Thịt bẩn nha.
Khô chưa? Nào tắt nhá. Đây đây, mình ghé lại gần này. Rồi đây ạ. Đây đây này, đây đây. Yên nha. Hiểu. Quay đi. Yên nha. Rồi. Thích không? Thích này không? Thích hả? Thích nha. Nam nè. Đây cho dễ này. Đúng rồi. Đúng rồi đấy. Thơm luôn.
Trong chiều mình mang đi làm bỏng nhá. Trời nắng này. Bé ở nhà nhé. Chị Mai đi một tí chị Mai về nhá. Hả? Nè, tí nữa đi xong ạ. Đau đầu về á. Ốm đấy. Nhá, ở nhà nhá. Ngoan nha. Ngoan nhé. Trông nào cho chị nghe chưa? Đúng rồi. Đi vào đi.
từ nhóm bếp lên à? Chà, ngoan không? Mệt quá. Cái tự nhóm á, mình biết ăn sưởi ấm ha. Em bé lạnh, sao em bé nhóm bếp? Cháu về ở nhà bé làm gì đâu? Làm gì? Hả? Tưới á? Tưới rau cho chị á? Ồ, ngon thế. Xem nào. Đây. Ồ. Đau mà. Cũng đau à? Ồ. Thế bé ngồi đây sưởi ấm nhá. Mai đi rửa rau nhá. Lạnh quá. Lửa lắm nhá.
Ôi. Ủa. Ôi. Cơm hay là khoai nhá, này là khoai ăn nhá. Nào.
Lên nữa này. Đây. Thích à? Đúng vậy đã. Mình ăn cho nhé. Rồi, mẹ bóc cho nhé. Cho bé nhé. Nóng nhá. Thổi nè. Thổi nhá. Rồi. Ngon. Ngon nhở? Ngon không? Thích không? Ăn nhiều vào nhé. Thổi. Ngon. Từ từ nha. Đóng cửa vào bé lên. Đóng bé hả?
ơi. Có sao không? Hả? Trên tay có sao không? Trời ơi. Lần sau nhá, chị bảo này, không được cho mang cái này đâu. Chân tay đã yếu rồi này. Này, chân tay đã yếu rồi, không được cầm đồ nặng nghe chưa? Nghe chưa? Rồi, đứng dậy này. Giận hả? Thế chị Mai bảo thế không phải à? Lần sau không được mang đồ nặng nghe chưa? Cái bó củi to như này sao mà cầm được này? Nó đè lên người thì có phải là khổ lên đâu này? Nói còn... Khóc nhỉ? Thôi thương nhá. Khóc nhá. Sao mà khóc? Khóc chi? Khóc nhỉ? Nào ngoan ngoan chị mẹ yêu ạ. Sao không được mang đồ nặng nhá? Nghe chưa? Nghe chưa? Ngoan. Chị Mai thương em này, nghe chị Mai nói này. Nhớ chưa? Chị Mai không chửi em nhá. Sau này không làm nặng nữa này. Làm nặng xong chân tay mình về thấy mình đau thì sao? Không ăn cơm được thì sao? Nhớ chưa? Ngoan khóc. Thương nhá. Thương bé nhá. Không khóc này. Thôi nín. Nín nào. Nín. Cười cái nào. Được không? Ngoan nào. Đứng dậy nào. Thôi xem nào. Không sao hả? Rồi. Đầu tóc thì bù xù hết. Quay đây xem nào. Thôi, mình không giận nữa. Mình giận chị hả? Khóc chị chửi. Thương là thương. Khóc nha. Ngoan không làm nữa nha. Này vần quần áo bẩn hết này. Không, em có bị đau chỗ nào không? Không đau hả? Thật không? Quay một vòng chị xem nào. Quay này. Rồi, sao? Ngoan ha. Ngoan chưa? Ngoan nhá. Ngoan nhá. Ngoan chưa? Không dỗi không giận chị nữa ha. Rồi, quay lại lấy dép đi vào xong đứng đợi chị này.
Kia rửa nhá, rửa xong là thay nhá.
giỏi thế. Thích không? Dạ. Lấy giỏi vậy. Ayo. Đu. Ayo. Thôi nhỏ ha. Còn dưới ra lại. Ghê. Nhìn tay đấy nhá. Nó thổi đi.
Để ăn đi. Ngon không? Hay quá. Cay quá. À. Hay quá nhỉ.